Xin chào các bạn, đây là Nancy. Hôm nay Nancy muốn chia sẻ với các bạn về các điều mà phụ nữ của mình cần biết, nhất là các cô mà muốn lấy chồng Tây đó. Đây là những thứ mà các cô phải nên cần biết về nếu mà muốn lấy chồng Tây thì sẽ như thế nào ha. Đối với Nancy đó là tại Nancy sống ở nước Mỹ này rất là nhiều năm rồi, từ nhỏ tới lớn, cho nên cái lối sống với lại cái văn hóa của người Tây Nancy cũng giống là một người bản xứ vậy đó, cho nên rất là hiểu. Ngoài ra Nancy cũng làm cho công ty rất là lớn ở đây, cho nên Nancy hiểu được những cái tình huống với lại những cách suy nghĩ của những người bản xứ như thế nào. Thì đó, cho nên Nancy muốn chia sẻ, tại lâu lắm rồi Nancy cũng không có thời gian để chia sẻ. Và hiện bây giờ đó là thấy là rất là nhiều phụ nữ muốn lấy chồng Tây, rồi nếu mà lấy thì nó sẽ như thế nào, rồi những cái quan điểm của người Việt của mình và của người Tây như thế nào. Thì đây là những thứ mà Nancy muốn chia sẻ. Gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Nếu mà mình thật sự muốn đi theo một người nào đó, hoặc là đã chọn một người nào đó là người chồng tương lai của mình, thì mình nên tìm hiểu và mình nên làm sao mà biết tiếng Anh, chứ không thôi là sau này làm sao mình nói chuyện, rồi làm sao sau khi mình không có nói chuyện được, làm sao mình bày tỏ những cái mình mong muốn, hay là tâm sự những cái mà cái gì đó mình có khó khăn, hoặc là những cái điều gì mà ảnh không có được thuận lợi trong công việc chẳng hạn, hay là những cái buồn bã gì đó người ta không có tâm sự được, thì làm sao mình có thể mình hiểu biết được người đối phương của mình. Cho nên cái đầu tiên á, mà các cô mà muốn lấy chồng Tây á, là phải biết sử dụng tiếng Anh. Càng biết nhiều càng tốt. Nó rất là có lợi cho sau này. Không những là trước khi mà mình tìm hiểu một người nào đó và mình muốn sống chung một người nào đó thì mình phải nói chuyện được. Và sau này có con cái nữa, nếu mà có con cái mà không biết nói chuyện thì sẽ ra sao? Cái đó là một cái nan đề mà các cô không có chịu đầu tư vô. Nếu mà muốn đầu tư vô mà có một người chồng ngoại quốc mà được ngon lành và được nói chung là được chuẩn chu, rồi được thông minh, hay là về tài chánh, bất cứ cái diện nào, thứ nhất á, là bạn phải có cái trình độ. Nếu mà bạn muốn, ví dụ như bạn muốn người mà có trình độ và có đầy đủ tiền bạc, học thức hay đạo đức, thì bạn phải có những cái, cũng có một ít như vậy, thì mình nói chung nồi nào đắp dung đó đó, đó là như vậy, nồi nào đắp dung đó. Bạn có biết là người với nhau không cần biết là, trước hết á, là không cần phải biết là ngôn ngữ như thế nào, nhưng mà người với nhau chỉ có cái văn hóa với lại cái nếp sống nó khác thôi, cái cách sống nó khác thôi. Chứ còn ngoài ra là thí dụ người Việt cũng giống như là người Tây, thì đàn ông với đàn bà hai người đều khác nhau hoàn toàn. Thì những cái mà nếu mà bạn đã có kiến thức về tình cảm, giống như là nếu mà bạn không biết kiến thức về tình cảm thì bạn hãy đi học của anh Tuấn Lê, hay là của những người chuyên gia nào đó, thì nếu mà bạn học được cái đó chuẩn chu rồi đó, thì bạn có thể tìm được một cái đối phương mà hợp với mình, để cho mình có thể sống hạnh phúc và trăm năm được. Nồi nào đắp dung đó, mây tầng nào sẽ gặp mây tầng đó, thì đó là một trong những cái giải thuyết á, là không thể nào sai được. Lúc trước đó là Nancy không có hiểu biết, không có biết về những cái tình huống như vậy, cho nên sau khi mà Nancy bị đổ vỡ về tình cảm, cho nên Nancy mới biết là tại sao mà ngày xưa nếu mà mình có kiến thức như vậy á, thì mình đâu có bị vô cái hoàn cảnh đó. Nhưng mà nói chung là nếu mà các bạn không có biết kiến thức á, bây giờ còn chưa muộn, thì hãy đi nạp thêm kiến thức cho mình về tình cảm đi. Đàn ông hay đàn bà cũng vậy, rất là cần để kiến thức để mình tìm được một cái đối phương, một cái đối tượng mình sống chung cả đời. Thì nói chung á, ngoài cái đó ra đó, thì cái đầu tiên mà dẫn hai người tới là phải có duyên, phải có duyên nợ với nhau. Thì đó, cái từ duyên nợ đó, không cần biết là bạn đạo nào thì cũng phải có cái duyên nợ, thì hai bạn mới tới được với nhau. Thì đã có cái duyên tới được với nhau rồi đó, thì bắt đầu phát triển. Làm sao? Thứ nhất đó là đàn ông rất là thích người phụ nữ của mình ngợi cảm, hoặc một cái ấn tượng nào đó người ta thích, người ta phải theo đuổi mình. Thì giống như là nói chung là Nancy không phải là chuyên gia về tình cảm, nhưng mà nói là những cái đó
làm cho mình đồng cảm, thì càng ngày càng mình tìm hiểu thì mình sẽ đồng cảm với nhau hơn. Nên nếu mà thấy hợp á, thì bắt đầu với càng tiến xa hơn. Người phụ nữ Việt của mình nó rất là đảm đang và rất là hiểu biết, là lúc mà mình đã thương ai rồi đó là mình chăm sóc cho người đối phương rất là cặn kẽ. Thì đó, thì ảnh thích cái tánh đó của người phụ nữ Việt Nam. Ngoài người nhỏ nhỏ đẹp đẹp ra và còn rất là chăm chú về có nghĩa là gia đình. Thì lúc mà mình đã thương một ai đó, mình rất là chăm chú về gia đình. Nói chung là duyên nợ với nhau thì sẽ không mong cầu cũng sẽ tới. Nancy đã nhận ra được, ngộ nhận ra được cái điều đó. Nếu mà duyên nó tới rồi là sẽ tránh không kịp. Thứ nhất á, là nếu mà các bạn muốn tìm anh Tây hay gì đó, đừng có bây giờ đó là ở trên mạng nó lừa đảo rất là nhiều, thiệt tình lừa đảo, giống như là bỏ ảnh đẹp cha, là người ta muốn kiếm tiền của mình thôi. Rồi sau khi mà nếu mà người ta lừa tiền không được á, rồi bắt đầu các người ta lừa tình. Làm sao mà có thể có một cái cuộc tình nó đưa tới tương lai đẹp hơn? Là một á, là qua giới thiệu, hai là qua giống như là mình gặp trực tiếp á. Thì nếu mà mình gặp trực tiếp như vậy đó thì mình với biết là cái người đó cao ốm áp bao nhiêu, hay là cao mập rồi như thế nào. Thì nói chung là cái lúc khi mà mình đối diện với người đó mình mới hiểu biết được cái phong cách họ như thế nào, và những cái cách trình bày là mình biết là người đó có hợp với mình hay không, và mình có nên tiến tới với hay không. Bây giờ tới cái kế tiếp là những thứ mà khi mà đám cưới đó là nó sẽ xảy ra như thế nào ha. Cái lối sống của hai bên Việt Nam của mình và cái lối sống hay là cách sống của người Tây nó hoàn toàn khác nhau. Về tài chánh á, là rất là riêng biệt, có nghĩa là người ta rất là keo kiệt nha, là cái gì ra cái đó là phải sòng phẳng. Có nghĩa là lúc mà còn đang dating với nhau á, đang quen biết nhau á, mà dắt hai người mà có đi ra ngoài ăn nhà hàng á, là không, người nam đó không có trả tiền cho mình đâu nha, mình phải tự túc mình trả tiền. Rồi mình phải, có nghĩa là cái bill ra mỗi người phải trả một nửa, chứ không có cái màn mà ở bên Việt Nam của mình là đàn ông sẽ bao hết nha. Cho tới khi nào á mà cái anh chàng này hoặc là cái người đàn ông này mà đã có nghĩa là đã rất là thân mật với mình rồi đó, thì người ta mới mời mình đi ăn, người ta sẽ bao. Khi nào á người ta nói là người ta mời á thì lúc đó người ta mới bao, còn không á là các bạn phải suy nghĩ là tự mình móc miếng túi ra nha. Cái đó là cái truyền thống của họ, cho nên không có được họ không có, đừng có cái suy nghĩ tiêu cực là nói là trời ơi vậy là anh không thương tôi, hay là anh keo kiệt quá hoặc cái này kia. No, cái đó là cái cuộc sống, cái bản tính của người ta từ nhỏ tới lớn như vậy. Cái gì ra cái đó sòng phẳng, có nghĩa là rất là sòng phẳng về tiền bạc ha. Nếu mà người đàn ông mà có nhiều tài sản rồi đó, mà trước khi mà vô trong đám cưới đó thì là họ có thể đưa cái hợp ước ra cho mình, có nghĩa là mình phải ký cái giấy, nó gọi là ký trước hôn nhân á, gọi là prenuptial agreement. Thì cái giấy prenuptial agreement này đó là nó sẽ miêu tả những thứ mà anh ta có ý định cho cô này hoặc là không cho cô này. Đây là cái mà các bạn gái phải chú ý nha. Lúc mà người ta thương mình á, mà đưa cái giấy đó ra đối với mình á, thì bên người phụ nữ Việt Nam á nghĩ là trời ơi, anh này đó tại anh làm gì mà nếu mà anh thương rồi á thì tài sản của anh phải là của mình chứ. Không phải đâu nha, ở bên Mỹ này á là rất là sòng phẳng. Nếu mà dù cho anh thương mình đi chăng nữa, cái là tài sản mà trước khi hôn nhân á là anh sẽ giữ cái tài sản đó riêng cho mình. Rồi cái là nhiều anh phải bắt bạn ký cái giấy prenuptial agreement. Còn nhiều anh á mà không có ký cái giấy đó thì sau khi mà đám cưới xong xuôi đó, ảnh bắt bạn phải ký cái giấy post nuptial agreement, có nghĩa là sau khi hôn nhân. Cái giấy prenuptial là trước hôn nhân, còn post đó là sau hôn nhân. Thì đó, nếu mà người ta ký không kịp trước á, thì bây giờ người ta bắt ký sau. Thì nếu mà anh nào mà không bắt ký thì thôi, thì có nghĩa là có thể du dưa mình về mình có nghĩa là mình về mình có thể sau này ảnh có thể chia một ít tài sản cho mình, nhưng mà cái đó bạn đừng có mơ nha. Cái
từ đi. Cứ từ từ để Nancy nói tiếp. Có nghĩa là đó là cái các bạn đừng có suy nghĩ tiêu cực ha, cái đó là bình thường. Nếu mà mình thương họ không phải là vì tiền thì cái đó bình thường, đừng có nghĩ tiêu cực. Đừng có buồn bã hay là cái gì anh không thương tôi hay cái này kia, no, cái đó là cái cách của người Tây nó như vậy. Rồi sau khi mà về tài chánh đó, mình chỉ nói về tài chánh thôi, không nói về tình yêu. Tình yêu thì có nhiều thứ mình cũng biết rồi. Trai gái với nhau hay là đàn ông đàn bà, phụ nữ với đàn ông với nhau, thì sau khi mà các bạn cũng hiểu rồi đó, là cha mẹ mình nhìn thấy cha mẹ của mình như thế nào thì cái cuộc sống nó sẽ sau này nó cũng như vậy. Còn về tài chánh của người Việt với người Tây, hai người suy nghĩ như thế nào thì sau khi mà về xong đó, về chung nhà rồi đó, là nếu mà bạn mới bắt đầu mà bạn chưa đi làm được đó, thì không tính nha. Ok, ảnh lo hết trong vòng maybe nửa năm hay là 1 năm, trừ khi nào mà ảnh biết là ảnh sẽ cho cơ hội của bạn ở nhà luôn, thì anh sẽ lo cái chuyện đó. Có nghĩa là lo cho bạn ăn uống ăn ở, rồi có nghĩa là mình bắt đầu mình phụ thuộc vô người đàn ông đó luôn. Về tài chánh đó, phụ thuộc vô. Phụ nữ của mình phải biết là khi mà mình đã phụ thuộc vô một người đàn ông thì dù có chuyện gì xảy ra mình cũng không có được nói nhiều. Có nghĩa là im lặng là vàng đó. Có nghĩa là mình sẽ bị uất ức, mình sẽ bị tủi hờn, mình sẽ bị đủ thứ hết trơn đó. Đó là nếu mà mình dựa vô một người đàn ông có tài chánh. Đó là giống như là mình mình đánh đổi cái cuộc đời của mình đó là vì một miếng ăn. Đó, nói chung là nên suy nghĩ là như vậy. Vì một tình yêu thì có đó, nhưng mà nói chung là tình yêu á, là bây giờ cái thế giới hiện đại rồi, tình yêu là một thứ, trừ khi nào mà anh đó rất là giàu có mà phóng khoáng thì đó là không nói gì. Còn đã nói là nếu mà mấy người bình thường hoặc là mấy người có chịu đi chăng nữa thì triệu phú đô la đi chăng nữa, họ cũng riêng biệt là như vậy. Thì đó, cho nên nhiều khi các bạn nữ qua bên đây á, là vỡ mộng nha, họ không có cho mình tài chánh đâu. Nếu mà có cái gì rất là sòng phẳng, rồi khi mà sau 1 năm hoặc là sau 6 tháng tới năm đó mà bạn có công việc đi làm rồi đó, là bắt đầu cái là nếu mà khi mà bạn có tiền rồi đó, là trừ khi là bạn biết nói là bây giờ là anh lo cho tôi đi, rồi cái số tiền này là tôi muốn để dành dụm, tại vì anh có tài sản rồi, thì bây giờ cho tôi cơ hội để tôi dành dụm cái số tiền này để tôi phòng thân. Thì nếu mà mình biết negotiate, có nghĩa là mình biết bàn thảo, thì anh chắc là cũng chấp nhận đó. Thì tùy theo cái cách bàn thảo của bạn như thế nào nha. Cái đó là một cái phong cách mà cho nên bạn phải biết tiếng Anh. Thì mình với lại ngoài biết tiếng Anh, mình cũng phải biết cái cách để diễn đạt cho mình, để mình lấy được những gì mình muốn. Đó là cái cách khôn ngoan nha, chứ không phải là về đào mỏ. Nói chung là đào mỏ chắc không sống lâu đâu. Rồi đó là về tài chánh ha, là tài chánh rồi sòng phẳng. Khi mà bạn đi làm được rồi đó, là bắt đầu cái là sẽ contribute, có nghĩa là mình phải bỏ cái số tiền bao nhiêu đó. Ví dụ tính ra nhà mướn hay là nhà mua gì đó, rồi chia ra, rồi đồ ăn bao nhiêu rồi này kia. Nếu mà ảnh làm tiền lương cao thì ảnh có thể trả 80%, còn nếu mà bạn làm tiền lương ít á, thì bạn phải bỏ vô 20%. Cái đó là cân bằng, có nghĩa là công bằng. Chứ đừng có nghĩ là người ta có tiền người ta sẽ bao mình hết, cái đó là các bạn sẽ thất vọng đó. Rồi cái thứ hai, người ta chỉ có giúp mình trong thời gian đầu thôi, nhưng mà sau này đó là nếu mà sau khi mà bạn có đủ lông đủ cánh rồi đó thì bạn phải hợp tác chung về tài chánh. Thì cỡ lỡ mà trong cái lúc mà đó mà các bạn mà có chuyện gì xích mích mà muốn ly dị đó, thì là dĩ nhiên là cái tài sản trước khi mà của ảnh á, là của ảnh sẽ đi mang theo thôi. Rồi còn những cái tài sản mà trong cái lúc mà hai người sống chung với nhau mà build up, có nghĩa là sống chung với nhau mà bỏ chung với nhau á, thì cái đó phải chia đôi. cũng tùy theo
tùy theo cái tiểu bang ha, mỗi tiểu bang nó có một cái luật lệ khác nhau. Cái đó là về luật sư thì mới biết rành, về luật sư mà các tiểu bang của mình á, thì họ mới biết rành về cái luật, chứ còn tiểu bang luật sư mà khác tiểu bang nhiều khi người ta cũng không có rành về cái luật nữa. Cho nên nói chung về tiền bạc với về hôn nhân ở bên nước Mỹ này nó rất là phức tạp. Nó không có giống như là dễ dàng giống như là Việt Nam thì tại vì chưa có luật lệ thư kiện, rồi bây giờ cũng có vậy, nhưng mà nói chung là ở bên nước Mỹ thì nó có luật lệ từ hồi xưa đến giờ, cho nên cái luật lệ đó là mấy người thường cũng biết. Cho nên nếu mà các bạn chưa biết thì hãy tìm hiểu. Thì đó là những cái cách sống của người Tây nó như vậy. Cái tiền bạc đó rất là sòng phẳng. Nếu mà người ta tin tưởng bạn đó, bạn biết là mất bao lâu người ta mới bày tỏ ra, rồi sẽ cho mình biết cặn kẽ là người ta bao nhiêu tiền người ta mới cho mình dùng cái tài khoản chung hay cái này kia đó. Thì nói chung á là đối với Nancy đó là phải mất ít nhất là 8 tới 10 năm người ta mới thật sự là tin tưởng mình á. Là lúc mà người ta đã tin tưởng mình rồi đó, người ta sẽ cho mình rất là nhiều thứ. Có nghĩa là mình biết đòi hỏi cái gì thì họ cũng cho rất là nhiều thứ, nhưng mà với limit nha, có nghĩa là không phải là cái gì cũng sảng khoái hết. Mình phải biết điều biết điều á. Thì nói chung á là đa số đó là người Á Đông của mình, phụ nữ Á Đông mà lấy chồng Tây á, là thường chênh lệch tuổi tác rất là nhiều. Nhiều khi 10 tuổi, nhiều khi 20 tuổi, nhiều khi tới 30 tuổi. Thì đó, nếu mà có một câu nói đó, một đó là mình đi theo người đàn ông là vì người ta có tiền ha, mà nếu mà đi theo người đàn ông có tiền á là người ta phải mất 8 tới 10 năm để người ta coi mình có uy tín không. Nếu mà mình có uy tín thì người ta mới tin tưởng mình, thì người ta mới mở lòng với mình nhiều về tài chính. Còn nếu mà tại vì biết sao, tại trong cái thời gian đó họ coi xem mình có phải là người đào mỏ không. Tại vì họ có tiền mà, cho nên người ta phải khảo sát mình, người ta phải coi chừng mình coi có phải là người đào mỏ không. Thì nếu mà qua cái thời gian đó người ta mới biết là cái tình cảm mình cho họ là đúng. Thì khi mà người ta đã cảm nhận ra được là cái tình cảm của mình á, mình đi với người ta không phải là vì tiền á, thì lúc đó là người ta mới mở lòng ra, và nhiều thứ sẽ được hơn, là người ta sẽ cho mình rất là nhiều quà cáp, rồi những cái đồ đắt tiền, ví dụ giống như là muốn chạy xe Lexus người ta cũng mua cho mình luôn đó. Thiệt khi mà người ta đã mở lòng rồi, mà người ta có tiền thì muốn cái gì người ta cũng đáp ứng. Nhưng mà cái thời gian mà người ta cho, có nghĩa là tin tưởng mình đó, là mất thời gian rất là lâu. Rồi những người mà không có tiền mà cũng có có nghĩa là có tình cảm, nhưng mà nói chung là cũng chênh lệch tuổi tác. Thì về chênh lệch tuổi tác thì các bạn cũng biết đó, là hai cái thế hệ nó khác nhau. Nếu mà người đàn ông đó không có tiền thì người ta nói là nếu mà không vì tiền thì vì tình. Thì nếu mà vì tình á, thì mình phải chấp nhận thôi, người đó sẽ không có nhiều tiền lắm, mình cũng phải bù đắp gì đó, thì người ta sẽ hy vọng là người ta sẽ bù đắp về tình cho mình. Thì mình phải qua đây thì cố gắng làm ăn. Thì nếu mà đã qua được tới Mỹ rồi là cũng như là mình đã được một cái thẻ bài. Các bạn biết là cái thẻ bài đó là bây giờ đáng giá ít nhất là 100.000 không? Tại vì giống như là mấy người ở Việt Nam mình chắc là chưa 100.000 hay 120.000 gì, chắc mấy người không có tiền chắc là không bao giờ nghĩ tới là có thể đi qua Mỹ được, và không bao giờ dám bỏ cái số tiền đó ra mà mua một cái thẻ bài qua Mỹ đâu. Mà đối với lại người Tàu, người Trung Hoa, hoặc là người Ấn Độ nè, hoặc là người Philippines đó, người ta có thể bỏ ra 100.000 hoặc 120.000 để được cái tấm thẻ đó đi qua bên Mỹ nha. Cho nên đó là dù cho cái người mà đưa bạn qua đó không có tiền á, nhưng mà cái tấm thẻ mà bạn qua được tới Mỹ đó là 100 hoặc là 120.000 rồi. Cho nên các bạn đã thiếu nợ họ đó nha.
dù sao chăng nữa thì các bạn cũng phải biết điều chút xíu. Thì qua bên đây thì sẽ cố gắng làm ăn, không có phải qua đây để ngồi hưởng đâu, cái đó là không bao giờ có. Tại vì bên đây ai cũng phải đã nói là có làm mới có ăn, chứ đâu có tự nhiên ở trên trời mà nó rớt xuống nhiều thứ đâu. Và cũng đừng có vỡ mộng là nếu mà các bạn mà quen với cái anh nào mà nghèo quá đó thì qua anh đây là rất là cực. Là tại vì ảnh cũng phải đi mướn nhà rồi bao nhiêu là chi phí, mà còn thêm cái chi phí mà làm giấy tờ cho bạn nữa. Nói chung là bên Mỹ này những người mà không có tài sản nhiều á thì họ cũng rất là cực khổ chứ không có sướng gì đâu ha. Vì người ta sống gọi là paycheck by paycheck, có nghĩa là làm đồng nào ra đồng đó. Tuần nào lãnh chắc ra, tuần nào mà lãnh tiền lương ra là hết trơn, là tại vì phải chi phí tiền nhà, tiền xe, tiền điện, tiền đủ thứ hết trơn, đủ thứ chi phí. Cho nên các bạn cũng phải thông cảm cái điều đó. Thì qua bên đây thì cố gắng làm ăn, rồi hai vợ chồng có tiếng nói chung thì cái gì cũng nói chung. Là có cái câu gì nè, vợ chồng mà đồng lòng với nhau thì tác biển Đông cũng cạn đó. Thì đó, thì nếu mà qua được thì được cái thẻ bài đó thì các bạn đã có một số vốn rồi. đó. Còn nếu mà người ta không có tiền, người ta phải bỏ 100.000 ra thì đó là số nợ, phải không? Đó là coi như là các bạn nợ của họ đi. Rồi qua anh đây làm trả từ từ, nhưng mà nếu mà cái anh nào mà không có bắt mình trả đó thì mình cố gắng mình bù đắp thêm tình cảm. Nếu mà muốn quen một người nào tốt hay là kia là mình phải đối mặt với nhau ha, đừng có nghe qua bên mạng. Hay là thương người đàn bà mình rất là, lúc mà dù cho yêu qua mạng nha, không cần phải gặp nữa là yêu rồi. Cho nên cái đó là rất là nguy hiểm. Các bạn cố gắng bỏ thời gian đi để tìm hiểu cái lớp gì đó, đường về trái tim chàng gì đó, hay là của anh Tuấn Lê đó. Nancy thấy Nancy đọc rất là nhiều và coi video clip của ảnh rất là nhiều, cho nên bây giờ với mở mang kiến thức ra là biết tại sao mà Nancy thất bại về tình cảm. Thì cũng nhiều khi mình cũng thấy là mình cũng làm tốt cái nhiệm vụ của mình, mà tại sao mà cái tình cảm của mình nó lận đận. Ngoài mình đổ thừa về cái số phận, Nancy không phải là họ đổ tên thừa, cho nên Nancy chỉ mình, cho nên Nancy không có nghĩ là cái số phận của mình nó sẽ như vậy. Mình phải cố gắng làm sao mình thay đổi cái số phận của mình với là người bản lĩnh. Nhưng mà càng có kiến thức về tình yêu thì mình cảm thấy là mọi việc nó rất là nhẹ nhõm. Đó là những cái thắc mắc về đời sống, về này về kia đó, là Nancy sống ở bên Tây này từ nhỏ tới lớn, cho nên họ không có biết nhiều về cái phong tục tập quán của Việt Nam, rồi những cái mà cái cách suy nghĩ. Nói chung là bên Tây này cũng vậy. Nếu mà mình không có cái kinh nghiệm, không có cái kiến thức về tình cảm đó thì cũng rất là dễ bị đổ vỡ. Cho nên nếu mà mình có cái nền tảng thì mình tốt hơn về hạnh phúc của mình. Và tại sao những cái gì nó vận hành là nó có cái quy luật của nó hết. Cho nên càng biết nhiều càng tốt. Hai cái quan điểm của người Á Đông với người Tây Phương ha, thì cố gắng làm sao mà các bạn muốn qua bên Mỹ này mà muốn lấy chồng Tây thì rất là tốt. Tại vì nếu mà mình gặp đúng người và mình có tình cảm, và nếu mà cái anh chàng đó mà có tình cảm với mình mà về Việt Nam cưới mình được thì cái đó là quá tuyệt vời. Nhưng mà nếu mà quen trên mạng thì cái xác suất sẽ không có được nhiều và không có được hạnh phúc đâu. Tại đó là trên thực tế. Để lần sau Nancy kể cho một cái chuyện là làm sao mà bạn thân của Nancy là cũng quen ở trên mạng mà hai người đều ở Mỹ hết. Cho nên để lần sau, cái này bây giờ cũng đã trễ rồi. Thì chúc các bạn may mắn và những cái
hai cái bên quan điểm sống khác nhau á, thì là các bạn phải tìm hiểu thật là nhiều để cho đừng có bỡ ngỡ khi mà qua bên sống ở bên phương trời Tây này. Hiện tại bây giờ đó là nghe nhiều khi nói là ủa tại sao mà người Tây á, người ta quá keo kiệt đi, người ta không có lúc mà về sống chung á, mình mới biết là cái thế hệ khác nhau. Ví dụ giống như là đa số là những phụ nữ của mình cưới, giống như Nancy nói, phụ nữ của mình mà cưới á, anh mà chịu đưa mình qua bên phương trời Tây này á, là đa số là lớn tuổi hơn mình. Thì cái thế hệ của họ đó là giống như thế hệ của ba má của mình đó, là lúc nào cũng sợ là nếu mà mình không có dành dụm á, là sau khi già đó là sẽ không có tiền đủ để cho vô nhà dưỡng lão, hoặc là để cho tiêu xài trong cái lúc mà mình về hưu. Cho nên những người đó rất là thận trọng, xài tiền rất là keo, rất là nhiều khi keo đến nỗi mà mình gọi là bủn xỉn đó. Nhưng mà cái đó là chuyện bình thường nha. Họ đi chợ phải rất là theo đúng cái quy luật á, không có được mua ngoài cái số tiền mà họ đã tính ra, thì cái đó là chuyện bình thường. Video ngày hôm nay cũng dài rồi, Nancy sẽ tâm sự thêm ha. Có rất là nhiều chuyện về Mỹ này, thì nếu để Nancy cố gắng làm những cái video để tâm sự cùng các bạn. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé. Xin hẹn gặp lại. Bye bye.